Sáng hôm nay nhìn ra cửa sổ, mình nghe có tiếng chim. Có lẽ là một chú chim non. Rồi mở laptop ra, mình cảm nhận một điều gì đó khác lạ so với mọi ngày. Thì ra mình đang làm podcast hạt muối thứ 100. Và mình rất muốn được tâm tình cùng bạn, là những quý thính giả đã đồng hành, đã yêu thương và đón nhận hạt muối. Thật cảm ơn Chúa vì cách mà Ngài nuôi hạt muối từ những tập san bé nhỏ của những năm 2008, nay đã chuyển sang podcast hạt muối, nhưng vẫn với một ước nguyện là cầu xin Chúa tiếp tục dùng những câu chuyện nhỏ như hạt muối để thực hiện những đổi thay lớn trong tâm lòng mà không ai làm được ngoài Ngài. 3 năm qua, Chúa đã dẫn mình đi trên con đường không quen, và dẫu sao mình vẫn rất cảm ơn Chúa vì chặng đường đã qua. Nó có thể dở với người này, tốt với người kia, nhưng đó là những bài học trước hết là cho riêng mình. Bạn vẫn nghe mình nói, mỗi câu chuyện là một góc đời thường. Nhưng nếu để ý, bạn sẽ nhận ra Chúa luôn là nhân vật chính trong từng câu chuyện. Cách Ngài động chạm nhiều cuộc đời đã làm mình say mê. Mình thật được lôi cuốn khi thấy cách Chúa hàn gắn những mảnh đời vỡ vụn trở nên đẹp đẽ, những cuộc đời tẻ nhạt, chán chường trở thành hấp dẫn, đầy thú vị. Và mình biết ơn Chúa vì cơ hội được gặp gỡ, trò chuyện, được khóc, được cười với những mảnh đời đó. Mình thấy Chúa diệu kỳ qua cuộc đời của họ. Và dù là viết trên giấy hay kể lại trên online, thì mình vẫn nguyện mong qua từng câu chuyện, hôm nay bạn và mình sẽ nhận biết Chúa nhiều hơn hôm qua. Tháng này sẽ yêu Chúa nhiều hơn tháng trước. Và rồi năm 2026 này, chúng ta sẽ vui thích tôn ngợi Chúa nhiều hơn năm 2025. Cảm ơn bạn. Dẫu thế nào bạn cũng đã là một phần trong cuộc sống của mình. Bây giờ có lẽ bạn đang ở một nơi nào đó, có thể gần, cũng có thể xa. Mình hình dung bạn đang nghe mình trò chuyện. Đó là điều khích lệ mình tiếp tục làm công việc nhỏ bé và thầm lặng này. Một câu nói mình đọc được ở đâu đó là Chúa trao cho mỗi người một mảnh đất để cày cấy, một con đường để đi và một sứ mạng để chu toàn. Mình thích câu nói này lắm, nhưng đồng thời mình cũng trăn trở. Chúa ơi, con không biết sẽ gieo gì trên mảnh đất Chúa ban, đi thế nào trên con đường Chúa muốn, và làm cách nào để chu toàn điều mà Ngài đã giao. Và rồi vui lắm bạn, một mẩu chuyện ngắn về con ong nghệ đã đem mình ra khỏi những trăn trở đó. Bây giờ mình mời bạn là những quý thính giả thân thương của hạt muối cùng nghe và suy gẫm. Bạn có sợ con ong không? Trong một khám phá thế giới động vật của một tạp chí có nói về con ong nghệ. Nếu bị thả vào một chiếc ly, dù không đậy nắp, nó cũng sẽ ở trong chiếc ly đó cho đến chết. Bởi vì nó không bao giờ nhìn thấy lối thoát ở phía trên. Nó chỉ cố gắng tìm cách nào đó để thoát ra ngoài, qua đáy ly hoặc qua các mặt ngang bên trước mắt nó. Thông tin này làm mình tò mò lắm. Rồi bỗng một buổi trưa yên ắng, có cô nàng ong nghệ buồn tình bay vào nhà, đã làm thỏa mãn trí tò mò của mình. Kể bạn nghe nha. Nó bay vòng rồi lao đầu vào tấm kính cửa sổ nghe cộp. Mình rón rén bước ra khỏi ghế. Sau khi làm đủ mọi cách, mình đã sung sướng tóm gọn nó trong chiếc ly thủy tinh. Bây giờ thì mình bắt đầu quan sát xem nó dại khờ thế nào. Ban đầu nó hoảng loạn, đâm đầu vào bên này rồi bên kia. Nó cứ đâm ngang thay vì bay lên. Một phút trôi qua, mình nhìn nó xoay trở một cách vô vọng trong chiếc ly trong suốt. Mình yên tâm những gì mình được biết về nó là chính xác. Vậy mà bạn biết điều gì xảy ra không? Nó đáp xuống đáy ly. Mình nghĩ, tội nghiệp, chắc cô nàng mũm mĩm đã thấm mệt. Nó nghiêng đầu, đôi cánh khẽ rung, và bất ngờ một phát bay vòng rồi vút thẳng lên cao, thoát khỏi miệng ly trước đôi mắt trợn tròn của mình. Nhìn chiếc ly trống rỗng,
Mình bật cười và khám phá một lẽ thật. Đó là mình cũng thường có thói quen tự tìm lối ra cho những bế tắc bằng khả năng giới hạn của chính mình. Nhiều lúc mình loay hoay, trăn trở, vật lộn với tất cả những rắc rối cho đến lúc mệt nhoài. Nhưng mừng là con ông nghệ đã giúp mình nhận ra, giữa những bế tắc, thay vì lao đầu vào chiếc ly, mình sẽ nhìn lên, vì ở đó luôn có một giải pháp tốt hơn, đơn giản và dễ dàng hơn. Chỉ cần ngước mắt và nhìn lên. Bạn thân mến, giữa một tương lai không ai biết trước, bạn và mình đều có thể đối diện với sự mệt mỏi, bế tắc, bị áp lực bởi những trọng trách, lo lắng cho tương lai của con cái, hoặc đơn giản là thấy lòng mình khô hạn. Ước ao câu chuyện hôm nay sẽ nhắc chúng ta biết nhìn lên để khám phá bằng tay tiếp cứu kỳ diệu Chúa dành cho những ai biết ngửa trong nơi Ngài. Tay Chúa không ngắn, tai Chúa không nặng, mắt Chúa vẫn chăm xem chúng ta trong mọi lúc. Và bạn ơi, lời hứa quý báu Chúa dành cho mỗi chúng ta là Ngài không bao giờ lìa xa chúng ta. Hãy ngước mắt lên, không phải nhìn bầu trời, mà nhìn Đấng dựng nên trời và đất. Hãy ngước nhìn lên Chúa toàn năng, qua những gian truân Ngài luôn ở gần. Trên mọi nẻo đường Ngài đâu cách xa, dẫn đưa ta không một bước rời xa. Ngài là Thượng Đế trên hết muôn vua, là Chúa muôn loài. Người ơi hãy chăng Chúa yêu thương ta, Ngài luôn thấy ta, hãy vững tin yêu và sống an bình. Thông báo từ hạt muối. Sau podcast thứ 100 của ngày hôm nay, hạt muối xin tạm ngừng phát sóng và sẽ trở lại với tập 101 vào ngày 1 tháng 6 của năm 2026. Hạt muối rất cần sự cầu thay của quý tín giả. Lời cầu nguyện của các bạn sẽ giúp mình biết phải gieo gì trên mảnh đất Chúa ban trong những ngày sắp đến. Mong thật hết lòng. Ngài là Thượng Đế trên hết muôn vua, là Chúa muôn loài. Người ơi hãy chăng Chúa yêu thương ta, Ngài luôn thấy ta, hãy vững tin yêu và sống an bình. Một lần nữa, hạt muối chân thành cảm ơn bạn vì đã yêu thương, cầu thay và đồng hành cùng hạt muối. Hẹn gặp lại nhau vào ngày 1 tháng 6 của năm 2026. Xin share để bạn bè cùng nghe và nhấn nút subscribe để cập nhật được bài mới nhất từ hạt muối.